Thế giới hôm nay xin chào các bạn. Đất nước Thổ Nhĩ Kỳ là một quốc gia xuyên lục địa khi nằm giữa hai châu lục, phía Tây châu Á và phía Đông Nam của châu Âu. Đến nơi này, bạn sẽ phải phát hỏa khi ăn những cây kem lạnh buốt, nhưng bạn có thể tìm đến các dịch vụ bao cát để xả giận. Tuy nhiên, đây cũng là một quốc gia có nhiều điều luật kỳ lạ thuộc top đầu, khi mà con gái chỉ được nói khẽ cười duyên, hiếp dâm thì được tha tội. Nghe thật oái âm đúng không? Chần chừ gì nữa, hãy cùng Thế giới hôm nay khám phá 15 điều kỳ lạ tồn tại ở Thổ Nhĩ Kỳ khiến thế giới sốc nặng. 15. Vua lì đòn. Hẳn chẳng ai muốn người khác trút giận lên mình, thế nhưng ở Thổ Nhĩ Kỳ, việc làm này lại giúp kiếm ra tiền. Huấn luyện viên võ thuật Hasan Riza Gunay, người Thổ Nhĩ Kỳ, được mệnh danh là bao cát sống. Khi khởi xướng dịch vụ giải tỏa căng thẳng bằng cách đấm đá vào người thật, đích thân ông sẽ hóa thân thành người bị đấm để khách hàng có thể thoải mái đấm vào bất cứ chỗ nào trên người. Một ngày ông chỉ nhận tối đa 4 khách với dịch vụ kéo dài 10 đến 15 phút. Nhưng một điều may mắn cho ông ta là 70% khách hàng là nữ, nên lực đánh cũng không quá nặng. Không chỉ đánh, đôi khi ông còn phải chịu thêm những màn mắng chửi từ các vị khách. Combo bị đánh và nghe chửi đúng là công việc lạ lùng. (14) Hammam. Hammam hay tắm thổ là một biến thể của tắm hơi, xông hơi và tắm kiểu Nga. Điều đặc biệt là người tắm sẽ được trải nghiệm 3 căn phòng, theo thứ tự là phòng nóng, phòng ấm và phòng lạnh. Tắm thổ đem lại nhiều giá trị về mặt sức khỏe hơn là tắm gội đơn thuần. Vì khi đến đây, người ta sẽ được thư giãn hết mức có thể. Từ thời xa xưa, nhà tắm thổ không đơn thuần là nơi tắm gội, mà còn là một trung tâm xã hội, nơi mọi người tụ họp, gặp gỡ bạn bè và vui chơi giải trí. Và tắm hammam này là một di sản văn hóa, làm nên thương hiệu của đất nước Thổ Nhĩ Kỳ. Tuy nhiên ngày nay, nhà tắm truyền thống đã thưa thớt dần và nhiều nơi còn trở nên biến tướng. Khi mà đi tắm hammam còn được kỳ cọ bởi những cô gái xinh đẹp. (13) Hồ Pamukkale. Truyền thuyết về hồ Pamukkale tại Thổ Nhĩ Kỳ kể rằng có một cô gái xấu xí đã đến đây tự tử nhảy từ vách đá vôi xuống hồ nước mà không chết. Khi quay về, cô bỗng trở nên xinh đẹp với làn da căng mịn và hồng hào. Sau đó cô được cầu hôn và nên duyên với chúa tể của vùng. Truyền thuyết hấp dẫn ấy đã mang rất nhiều du khách đến với nơi đây. Hồ Pamukkale với nguồn nước khoáng giàu lợi ích đã dần được phát triển thành trung tâm chăm sóc sức khỏe và sắc đẹp, với các dịch vụ như hồ bơi, nhà tắm hay ứng dụng thủy trị liệu. Theo thống kê, mỗi năm nơi đây thu hút số khách lên đến 2 triệu lượt người. Và biến Pamukkale thành một trong những địa điểm du lịch nổi tiếng nhất của Thổ Nhĩ Kỳ. (12) Sultan Kösen. Sultan Kösen là tên của một người đàn ông Thổ Nhĩ Kỳ, người giữ kỷ lục Guinness, người đàn ông cao nhất thế giới, với con số khó tin là 2m51. Với chiều cao dồi dào như vậy, dù có lúc anh cảm thấy bất tiện và không thoải mái, nhưng người đàn ông Thổ Nhĩ Kỳ này vẫn cực kỳ tự tin khi chia sẻ với truyền thông về việc đến Nga để tìm vợ. Chia sẻ thêm là nếu phụ nữ Nga thích đàn ông có sức hút thì anh đây có thừa. Bên cạnh việc sở hữu kỷ lục người đàn ông cao nhất thế giới, ở Thổ Nhĩ Kỳ còn ghi nhận kỷ lục người phụ nữ cao nhất thế giới với chiều cao 2m15. Tổ chức Guinness cũng thừa nhận rằng đây là một ca hiếm nhất trong lịch sử. (11) Nuôi bò. Cho bò nghe nhạc giờ là xưa rồi. Bò cũng xứng đáng trải nghiệm những tiện ích bổ trợ tinh thần nhiều hơn. Một trang trại ở Thổ Nhĩ Kỳ đã đeo kính thực tế ảo cho những chú bò, đưa chúng đến với cảm giác được ăn trên một cánh đồng thoáng đãng và đầy nắng. Trong khi thực tế thì chúng vẫn đang đứng ăn cỏ tại ngôi chuồng chật hẹp mỗi ngày. Phương pháp này đã mang lại hiệu quả cho nguồn sữa thu hoạch. Trung bình mỗi ngày, một chú bò cho khoảng 22 lít sữa. Sau khi đeo kính thực tế ảo cả ngày thì lượng sữa thu được tăng lên là 27 lít. Một phương pháp cực kỳ thú vị đã nhỉ? 10. Thành phố ngầm lớn nhất thế giới. Di tích Derikuyu ở Thổ Nhĩ Kỳ được mệnh danh là thành phố ngầm lớn nhất thế giới. Với tổng cộng 18 tầng nằm trong lòng đất. Khám phá một số tầng của mê cung ấy, người ta tìm thấy các vật dụng
Những căn phòng chứng tỏ nơi đây từng có cả nhà thờ, trường học, lăng mộ, khu vực cất giữ vũ khí, chuồng gia súc. Theo phân tích, thành phố này hình thành từ việc cát đá là do hàng triệu năm trước, các vụ phun trào núi lửa để lại những lớp tro, dần dần hình thành một loại đá mềm. Tuy dễ khắc nhưng kết cấu ổn định. Vì thế cư dân cổ đại ngày ấy đã tạo nên một cuộc sống tự túc, phòng trường hợp bắt trắc ngay dưới lòng đất. Để duy trì không khí, mê cung này có ống thông từ trên cao, giúp phân bố không khí ra khắp thành phố. Chiến ăn kem Thổ Nhĩ Kỳ. Bạn đã bao giờ thử món kem này chưa? Dondurma là một món ăn đường phố vô cùng nổi tiếng của Thổ Nhĩ Kỳ và một số nước lân cận. Điều làm nên sự thú vị cho món kem này đó chính là người bán sẽ vừa đưa kem vừa múa. Người mua sẽ chẳng bao giờ nhận được kem một cách dễ dàng cả. Người bán sẽ vận dụng tất cả chiêu trò để trêu đùa khách, dù chụp tay bao nhiêu lần cũng không chạm được cây kem. Nếu chụp được rồi cũng đừng vội mừng, nhiều khi chỉ là cây ốc quế không kem mà thôi. Nếu là người bình thường thì không sao, nhưng nếu gặp chúng thanh niên tính nóng như kem thì tốt nhất đừng thử, kẻo ăn kem mà còn rất thêm bực mình đấy. Tám, luật lệ kỳ lạ. Mỗi quốc gia khác nhau sẽ có những điều cấm kỵ riêng. Nếu ở Việt Nam kiêng kỵ việc khen trẻ sơ sinh đẹp vì sẽ làm cho trẻ xấu đi khi lớn lên, thì ở Thổ Nhĩ Kỳ kiêng kỵ việc nhảy qua một đứa trẻ, vì việc làm này đồng nghĩa với việc nguyền rủa chúng thấp lùng. Bên cạnh đó, người Thổ Nhĩ Kỳ còn quan niệm rằng nếu ngứa tay phải thì sắp được thu về một món tiền, ngược lại nếu ngứa tay trái thì có nghĩa là sắp bị mất tiền. Những điều này cũng có thể hiểu được vì đó là quan niệm riêng của họ. Nhưng đến với luật tha tội cho kẻ hiếp dâm nếu cưới nạn nhân thì thật sự khó hiểu. Tuy đây mới chỉ là dự luật chưa chính thức, nhưng nó là một cơn ác mộng ám ảnh người dân Thổ Nhĩ Kỳ, nhất là phụ nữ, cho đến ngày nó thực sự xảy ra. 7. Hoa hậu chân thân. Làn sóng hoa hậu đã đến gần hơn với khán giả ở khắp nơi trên thế giới. Bên cạnh những cuộc thi sắc đẹp lâu đời và uy tín, thì cũng có những cuộc thi ao làng tự tổ chức tự vui. Cuộc thi sắc đẹp ao làng độc đáo nhất phải kể đến đó là Miss Drumstick của Thổ Nhĩ Kỳ, hay còn có nghĩa là Hoa hậu chân thân. Tưởng chừng như một trò đùa, nhưng đây là cuộc thi nhằm chọn ra đôi chân thân thả đẹp nhất. Vì tính chất của cuộc thi nên thí sinh sẽ phải đứng sau tấm bìa lớn để che đi phần mặt cũng như phần thân, chỉ để lộ đôi chân trần để cuộc tuyển chọn diễn ra công bằng nhất. Xem ra thi hoa hậu kiểu như thế này trông cũng nhàn nhỉ. Sáu, cấm phụ nữ cười. Người ta vẫn thường nói một nụ cười bằng 10 thang thuốc bổ. Ai ai cũng muốn sống trong tâm trạng và bầu không khí vui vẻ. Thế mà tại Thổ Nhĩ Kỳ lại có một lệnh cấm phụ nữ ở quốc gia này cười lớn. Thậm chí là không được đăng tải hình ảnh mang trạng thái cười lên mạng xã hội hoặc bất kỳ chốn công cộng nào. Nhiều người đoán ra được lệnh cấm này xuất phát từ Phó Thủ tướng Bülent Arins, người được cho là có thành kiến với nữ giới và tư tưởng phản đối nữ quyền. Dường như bất mãn với lệnh cấm oái âm này, nên vì thế hàng trăm bức ảnh về những người phụ nữ đang cười đã được đăng tải trên các trang mạng xã hội ở Thổ Nhĩ Kỳ, mang lại làn sóng phản đối chính sách phân biệt giới tính và xem nhẹ quyền lợi của phụ nữ. Thế nên chúng ta phải cảm thấy mình thật may mắn vì ở Việt Nam, nơi bạn muốn cười thế nào cũng được. 5. Đấu vật. Lễ hội đấu vật dầu ô liu là một môn thể thao thi đấu truyền thống của đất nước Thổ Nhĩ Kỳ, thường diễn ra vào đầu tháng 7 mỗi năm. Môn thể thao này có tuổi đời gần 700 năm, cho đến nay vẫn có sức hấp dẫn đặc biệt. Quy tụ 1.000 đô sĩ thi đấu trong vòng 3 ngày và hàng triệu người theo dõi. Độ tuổi thi đấu khi xưa là từ 7 đến 70 tuổi, ngày nay rút gọn một cách hợp lý là từ 12 đến 40 tuổi. Điều làm nên nét độc đáo của lễ hội này là sử dụng dầu ô liu bôi lên khắp cơ thể người chơi nhằm tăng cường độ khó cho giải đấu. Nếu một người liên tục chiến thắng trong 3 năm thì sẽ có chiếc đài vô địch trọn đời. Ngoài ra họ còn nhận được 1.000 đô cũng như sự ngưỡng mộ, kính mến của tất cả mọi người. Khi đến với Thổ Nhĩ Kỳ, chắc chắn bạn không nên bỏ qua lễ hội này để chiêm ngắm những thân hình 6 múi đậm đà hương vị Thổ Nhĩ Kỳ nhé. Bốn, thị trấn bỏ hoang.
Thị trấn Buri Ambabas tại Thổ Nhĩ Kỳ là một nơi bỏ hoang không có người sinh sống. Trong khi trước đó, nơi đây được dự tính là một khu nghỉ dưỡng cao cấp với 700 ngôi biệt thự lấy cảm hứng từ những tòa lâu đài Disney. Thị trấn này sở hữu những lợi thế như nằm trong khu vực suối nước nóng nổi tiếng, nơi giá cả sinh hoạt phải chăng, hay là trang bị vô vàn những tiện ích bao gồm trung tâm mua sắm, hệ thống sưởi, bãi sục, vườn tược, ao hồ. Chính vì tất cả những ưu điểm tuyệt vời này nên chi phí đầu tư vô cùng lớn, không may lại gặp những tác động khách quan như biến động kinh tế, thời tiết khắc nghiệt và đại dịch đã khiến công trình đồ sộ này buộc phải bỏ dở. Tuy không phải là thị trấn cổ tích như ban đầu đề ra, Buri Ambabas ngày nay cũng là một địa điểm thu hút khách du lịch bởi sự hoang sơ và kỳ bí của nó. 3. Đấu vật lạc đà. Thổ Nhĩ Kỳ không chỉ nổi tiếng với lễ hội đấu vật giữa người với người, nơi đây còn nổi tiếng với lễ hội đấu vật lạc đà tại tỉnh Sankut. Trận đấu vật diễn ra giữa hai con lạc đà đực tranh tài cao thấp trước một con lạc đà cái. Điều này là động lực giúp thôi thúc những con lạc đà chiến đấu hết mình để lấy lòng người đẹp. Một ngày trước lễ hội, những đô sĩ lạc đà sẽ được dẫn đi diễu hành qua thị trấn. Mỗi trận đấu sẽ có sự góp mặt của hơn 1.000 con thuộc giống lạc đà tu tu. Các đấu sĩ thể hiện sự phấn khích trong trận đấu bằng cách phun ra nước bọt trắng từ miệng. Để xác định chiến thắng, người ta căn cứ vào việc chúng làm cho đối thủ hét lên, ngã xuống hoặc là tự rút lui. Dù bị các tổ chức bảo vệ động vật chỉ trích, tuy nhiên lễ hội này vẫn luôn là niềm tự hào của người dân và họ đang đề nghị đưa đấu lạc đà vào danh sách di sản thế giới. Hai, tường dày cao gót. Thành phố Istanbul của Thổ Nhĩ Kỳ sở hữu một tác phẩm nghệ thuật độc đáo trưng bày ngay giữa trung tâm thành phố. Đó là bức tường gắn 440 đôi giày cao gót màu đen. Thoạt nhìn qua, hầu như ai cũng nghĩ đó chỉ là một tác phẩm mới lạ, được tạo ra để thu hút sự chú ý của du khách mà thôi. Nhưng tác phẩm ấy thực chất ẩn chứa một sự đau lòng về xã hội Thổ Nhĩ Kỳ. 440 đôi giày cao gót tượng trưng cho 440 người phụ nữ đã thiệt mạng vì bị chồng bạo hành năm 2018 tại Thổ Nhĩ Kỳ. Và tác phẩm này được tạo ra nhằm tưởng nhớ những người phụ nữ xấu số ấy, đồng thời là hồi chuông cảnh báo cho nạn bạo lực gia đình, cũng như tiếng nói giành lại quyền lợi cho người phụ nữ. Giày cao gót là đại diện của nữ giới với sự nữ tính, xen lẫn sự độc lập, mạnh mẽ và các phần thách thức. Những đôi giày cao gót ấy chính là sự mong cầu tương lai tốt đẹp và an bình cho tất cả mọi người phụ nữ. Một, đổi tên quốc gia. Trải qua một khoảng thời gian dài bị gọi với cái tên của một loài gia cầm, quốc gia Thổ Nhĩ Kỳ đã đau đớn, đã gục ngã. Nhưng điều quan trọng là Thổ Nhĩ Kỳ đã tìm thấy sức mạnh của nội tại và Thổ Nhĩ Kỳ đã chính thức đổi tên vào ngày 2 tháng 6 vừa qua. Turkey là tên gọi quốc tế ban đầu của Thổ Nhĩ Kỳ. Nếu tìm kiếm hình ảnh trên Google với từ khóa Turkey thì phần lớn chỉ toàn là những con gà Tây, thay vì quốc kỳ hay thứ gì đó liên quan đến Thổ Nhĩ Kỳ. Tồi tệ hơn, khi tra cứu trong từ điển Cambridge, Turkey được định nghĩa là cái gì đó thất bại tồi tệ và một người ngu ngốc. Vì thế mà Turkey ngày nay đã trở thành Turkey với ý nghĩa tốt đẹp về giá trị của quốc gia. Dù có là Turkey hay Turkey thì trong tiếng Việt vẫn là Thổ Nhĩ Kỳ mà thôi. Sự thật nào về đất nước Thổ Nhĩ Kỳ khiến bạn ấn tượng nhất? Hãy chia sẻ cùng mọi người xuống phần bình luận bên dưới nhé. Và đừng quên like và subscribe kênh để cùng chúng mình khám phá những điều kỳ lạ ở vùng đất khác. Thế giới hôm nay xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.